Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Xuyên qua một thế giới, tôi có sự bất tử mà mọi người đều ngưỡng mộ. Nhưng cái này thì có ích gì? Đây là giai đoạn cuối của xã hội nguyên thủy. Chẳng lẽ muốn để cho tôi mãi đến xã hội hiện đại sao? Chấp nhận thực tế, lấy vài người phụ nữ nguyên thủy làm vợ, và có mấy đứa con với họ. Hôm nay lại đến lúc chia tay con trai. Một ngày, người già nằm chết trên cỏ. Mặt tôi đầy đau buồn và buồn bã, cha không có khả năng, không thể cho con một cuộc sống tốt đẹp. Yên tâm, kho báu phong thủy cha đã chọn xong rồi. Cha sẽ đào con ra sau 20.000 năm nữa, xây cho con một bảo tàng, để gia đình. Triển lãm du lịch thế giới. Không ngừng giám sát. Trên giường má con không ngừng co giật. Sắc mặt xấu, mắt thấy sắc tắt thở. Vội vàng nói, con trai, đừng sợ, đi thôi, nhanh lên. Chỉ có không chết. Con trai không ngừng run rẩy, muốn nói gì. Cha cau mày, con trai. Đừng hoảng. Nếu không đợi sau khi trời tối không ai mua, ông già dùng hết sức lực cuối cùng cũng lên tiếng. Sau đó rơi nước mắt. Vỗ đầu một lúc. Quên cha nói tiếng phổ thông, con không hiểu. Con trai, con đừng tắt thở. Tôi nói lại. Ông già ra lệnh. Ngã xuống giường. Tôi thở phào nhẹ nhõm, và bây giờ con trai tôi đã chết. Tộc trưởng chỉ đến lừa tôi làm. Không phải tôi vô tâm. Điều không thể thiếu nhất trong xã hội nguyên thủy là cái chết. Cũng bởi vì con trai tôi là tộc trưởng mới có cơ hội ở đây nhàm chán. Đây là một thế giới kinh khủng. Con thú và con người ở đây rất lớn. Người ta nói hổ cao 2 mét là loại bình thường. Một miếng có thể ăn được người lớn trung bình 2 mét của chúng tôi. Chỉ có mình tôi. Ngay cả anh trai của một đứa trẻ 10 tuổi cũng có thể nghiền nát tôi theo ý muốn. Để sống, tôi quyết định ở lại bộ lạc 10.000 năm. Không đợi nhiều, hai người đàn ông mạnh mẽ xông vào. Nhà kho dễ dàng nâng tôi lên. Tôi sửng sốt dùng bộ lạc lời nói gọi. Gọi con làm gì? Cháu trai đi vào nhà kho, cười tê tét nói, ông nội, mấy ngày trước bộ lạc của chúng ta không cẩn thận đánh chết một người của bộ lạc Nhật. Họ nói muốn chúng ta đưa một người đàn ông tới. Họ cũng biết bộ lạc chúng ta vừa chuyển đến đây. Không thể đánh bại bộ lạc Nhật. Ông đã ở trong bộ lạc của chúng ta quá lâu rồi. Mẹ kiếp, nếu ông còn sống ở đó, đó cũng là một điều tốt. Đưa tôi đi. Ta là ông của con bảo ta đi đến các bộ lạc khác. Ta không thể. Tôi đấu tranh tuyệt vọng, đáng tiếc là không có ích gì. Rất nhanh hai bên vẫn đạt được hợp tác. Mở mắt ra, tôi đã đến rồi. Bên đống lửa, một nhóm phụ nữ lạ mặt chỉ tay vào tôi. Giống như một cô gái. Bất cứ ai trên thế giới này trông bình thường hơn, tôi cũng sẽ không phiền đâu. Nhưng tôi đứng trước những người phụ nữ đó, giống như một đứa trẻ chưa phát triển. Khi đám đông bàn tán, cô gái nhỏ chen vào đám đông, đến gần tôi và nhìn. Sau đó trên mặt lộ ra nụ cười rạng rỡ. Theo lời của bộ lạc Bạch Sơn hơi khó xử. Họ đang nói, bạn gầy và nhỏ. Miệng tôi giật. Cả nhà bạn đều nhỏ, bạn không dám tưởng tượng. Chỉ nghe cô gái tiếp tục nói. Đưa bạn cho mẹ tôi, sau này chính là tiểu cha của tôi. Tôi nuốt cổ họng. Sao bạn lại nói những lời của bộ lạc Bạch Sơn? Cha tôi đã từng đến bộ lạc Bạch Sơn của các người. Hắn dạy tôi, nhưng hắn đã chết. Cô gái nghiêng đầu, họ gọi tôi là Lý Tây. Bạn tên là gì? Ban ngày là Thiên Lương sao? Thật là một cái tên kỳ lạ, nhưng bạn sẽ là cha tôi ngay thôi. Sẵn sàng chưa? Không phải chuẩn bị cái gì. Mẹ ơi, tôi trở thành cha của Lý Tây này. Tôi sợ tôi không thể nhìn thấy mặt trời ngày mai. Cô ấy trông như thế này khi còn nhỏ. Mẹ hắn chắc chắn rất lớn. Nhưng làm thế nào để chạy? Đây là một vấn đề lớn. Ngay khi tôi tính toán, hai người đàn ông đi ra từ túp lều, nói một lúc. Sau đó, Lý Tây lại vui vẻ đến với tôi. Đây là người của tộc trưởng. Hắn đến đưa bạn đi gặp mẹ tôi. Lúc này người đàn ông thô bạo tên là Mộc. Một tay nắm lấy cằm tôi. Tiếng càu nhàu đang nói gì vậy? Lý Tây giải thích rằng Mộc nói bạn không thể chạy trốn. Nếu không tôi sẽ bắt bạn về và ăn thịt. Bản tính của tôi tốt lắm. Tôi sẽ không đi. Chẳng bao lâu tôi đã ở trong một bụi cây, bị trói chặt. Cũng trong nhà kho, tôi đã thấy mẹ của Lý Tây. Trái tim buông thõng một chút. Người phụ nữ 50 tuổi bị bệnh, nằm trong đống cỏ không dậy nổi, trông như xác chết. Tôi nói Lý Tây, bạn giúp tôi tháo dây trước được không? Lý Tây lắc đầu, cười khúc khích. Mộc nói sẽ trói bạn mãi mãi, nếu không bạn sẽ chạy. Hắn là em trai tôi, tên là Lý Đại. Hắn không biết nói lời của bộ lạc Bạch Sơn. Hắn cầm một khúc xương sắc nhọn, nhìn tôi, rất đói, nhìn chằm chằm. Người nguyên thủy của nhiên cũng có đầu óc. Thực ra, ngay từ đầu trí thông minh của con người đã giống nhau. Điều hạn chế sự phát triển của con người là tư duy, không phải ích. Đối với những thứ chưa từng thấy, con người không thể tưởng tượng được. Cho nên họ chỉ có thể sống theo hiểu biết của mình. Một khi mở rộng tâm trí cho họ, hậu quả rất nghiêm trọng. Tôi không thể đảm bảo sau khi trao cho những người đó kiến thức kỳ lạ, những người đó có thể ăn thịt tôi trước không? Sau đó phát triển dã man. Tôi ngồi trên đống cỏ, nhẹ giọng hỏi mẹ như vậy rồi. Bộ lạc có cho các bạn ăn không? Đây, ai cũng có đồ ăn. Lý Tây cười. Tôi đi xem bò. Trước đây khi mẹ tôi không nằm xuống, con có thể đi săn, chắc chắn rồi. Ngày mai không về, vậy là dễ làm rồi. Cho dù chúng ta không chạy được, nằm xuống đi. Khi nào đến thì nằm xuống. Thế là tôi yên tâm nằm trên bãi cỏ, nằm ngay bên cạnh mẹ của Lý Tây. Nhưng Lý Tây không cười nữa, đưa tay kéo tôi lên. Mẹ cô ta cũng động rồi, mặt nhợt nhạt, muốn ngồi dậy. Tôi cứ tưởng Lý Tây không cho phép mình nằm cạnh mẹ cô ta. Không bao giờ nghĩ rằng Lý Tây lại lo lắng đến vậy. Bạn muốn có con với mẹ tôi suýt chút nữa sặc. Má co giật. Mẹ bạn như vậy còn sinh con,
Tất nhiên rồi, chị nghe Lý Tây tiếp tục nói, bạn cùng mẹ tôi sinh con, để họ có thể chia thịt cho chúng ta. Tất nhiên rồi, tăng dân số cho bộ lạc là đóng góp lớn nhất. Sẽ nhận được sự chăm sóc đặc biệt của bộ lạc, nhưng tôi không làm được. Lý Tây thuyết phục. Mẹ bạn bây giờ như vậy chắc chắn không thể sinh con được. Nếu đến lúc đó mẹ bạn chết, sẽ rắc rối hơn. Các bạn yên tâm, tôi không biết chạy, chờ mẹ bạn tốt hơn một chút cũng không muộn đâu. Lý Tây thì thầm với mẹ cô ta một lúc, mẹ cô ta mới nằm xuống lần nữa. Lý Tây nói chờ mẹ tôi khỏe lại. Bạn nhất định phải kết giao với mẹ tôi, nếu không tôi sẽ nói với tộc trưởng. Tôi thở phào nhẹ nhõm, nằm trên đống cỏ khô. Bạn yên tâm tôi nhất định. Sáng hôm sau, tôi vẫn còn chóng mặt rồi bị Lý Tây và Lý Đại kéo lên. Không cần phải nói, chắc chắn là phải kéo đi làm. Bạn sẽ đi làm với chúng tôi. Lý Tây nghiêm túc nói. Sau khi bị lôi ra khỏi bộ lạc, thấy một đám đàn bà, hầu hết là phụ nữ lớn tuổi. Một số ít là những cô gái nhỏ như Lý Tây. Tất nhiên, trong đội còn có mấy người đàn ông lớn tuổi hơn. Họ cầm giấy, bao gồm cả vũ khí làm bằng đá chống lại động vật hoang dã. Khi đến gần rừng, một nhóm người bắt đầu tìm trái cây. Tôi cũng bị cởi dây leo, nhưng mọi người vẫn cảnh giác với tôi. Tôi không định chạy, nhưng cũng không định đi tìm trái cây. Chỉ cần có chỗ thì tôi sẽ nằm, cho tôi nằm. Lý Tây và những người khác không để ý. Có lẽ yêu cầu của họ đối với tôi cũng chỉ là không chạy là được. Nằm cho đến khi mặt trời lên cao, tôi liền đứng dậy tìm rau dại ăn. Bây giờ là mùa xuân, trái cây rất ít. Rau dại rất ngon. Đáng tiếc người của bộ lạc Nhật chưa biết quy luật của mùa xuân, mùa hè, mùa thu và mùa đông. Cho đến tối, tôi vừa được Lý Tây gọi lên để cùng nhau về. Mặt cô ấy rũ xuống, như tôi mong đợi. Đội thu hoạch không có nhiều thu hoạch. Hầu hết là một số loại trái cây khô đã bị hỏng. Sắc mặt của đoàn người đều không tốt lắm. Trên đường cũng không nói nhiều. Lúc này tôi nghe thấy phía trước truyền đến một tiếng kinh hô. Bên ngoài túp lều của bộ lạc, một nhóm người đang cố gắng kiểm soát một con bò điên. Người đàn ông mạnh mẽ bị bò ném bay, tình hình rất nguy hiểm. Lúc này Lý Tây lớn bằng nửa này, với tất cả sức mạnh của mình, cô ta lao lên và bắt được sừng bò, nằm trên đầu bò. Cũng quá đáng. Mắt tôi sáng lên. Bảo vệ bản thân, lại có thể kế thừa vị trí tộc trưởng sau 100 năm nữa, sẽ làm cho con bò điên hơn. Không ngừng nhảy lắc đầu. Không được, tự mình cứu đứa con quý giá này. Đi về phía chuồng bò khác, quả nhiên tìm thấy một con bò mẹ. Cởi dây và dẫn ra ngoài. Nhìn tôi dắt bò. Một nhóm người sắc mặt thay đổi. Hai con bò này đặt cùng nhau không được đánh nhau. Chúa ơi, chuồng bò sắp kết thúc rồi. Khi mọi người hoảng sợ, con bò tót ném Lý Đại, chạy điên cuồng về phía tôi và con bò mẹ, sau đó nằm trên lưng bò và bắt đầu làm việc. Mọi người bất ngờ, đi, tôi tiếp tục rời đi. Sau 2 phút vất vả, con bò tót đứng tại chỗ hú lên vui vẻ. Và rồi Lý Tây đến bên tôi, mặt đầy nhiệt huyết. Cha, làm sao cha biết con bò muốn giao phối? Bởi vì bây giờ là mùa xuân. Mùa xuân là gì? Ôi Chúa ơi, Lý Tây bối rối. Mùa xuân là sau cái lạnh, mọi thứ bắt đầu phát triển, và động vật cũng phải bắt đầu sinh ra động vật nhỏ. Nhìn xem con bò đực vừa rồi có phải không phát điên không? Lý Tây chợt nhận ra là như vậy. Thảo nào mẹ tôi nói muốn có con, thì ra đây là mùa xuân. Sau đó vẻ mặt hưng phấn kéo tôi nói, cửa hàng nhỏ, cha cũng mau về nhà sinh con với mẹ đi. Lúc này, Lý Tây vội vàng kéo tôi đi sinh con với mẹ cô ta. Đột nhiên nhận ra, ý tôi là mùa xuân. Cha đợi con ở đây. Con sẽ nói với tộc trưởng. Không lâu sau, Lý Tây quay lại, vui mừng gọi cha. Tộc trưởng sẽ cho cha thêm một miếng thịt. Đi đi, tôi bị Lý Tây kéo đến quảng trường nhỏ ở giữa bộ lạc. Tộc trưởng thật sự cho một miếng thịt lớn. Nói gì với Lý Tây? Một lát sau Lý Tây nói với tôi, tộc trưởng nói, cha vừa cứu Lý Đại. Và mùa xuân mà cha nói đến rất quan trọng, thịt này là dành cho cha. Tộc trưởng cũng muốn hỏi làm sao cha biết về mùa xuân. Tôi đã nghĩ ra cách giải quyết từ lâu rồi, con nói với tộc trưởng đi. Bộ lạc Bạch Sơn chúng ta di cư trên đường đi, đã thấy nhiều bộ lạc. Sau khi chúng tôi nói chuyện với các bộ lạc khác, biết mùa xuân, cha nghe người ta nói, vào mùa xuân, tất cả cây cối mọc lại. Động vật cũng sẽ chọn thời điểm này để sinh con. Vì vậy, vào mùa xuân sẽ có rất ít trái cây trong rừng. Tôi không đề cập đến tác động của mùa xuân đối với việc trồng trọt, bởi vì bây giờ bộ lạc vẫn chưa phát triển đến nông nghiệp, họ chỉ biết cách nuôi. Sự xuất hiện của nông nghiệp, đây là một dấu hiệu quan trọng khác của sự tiến bộ của nền văn minh nhân loại. Không hoàn toàn, trước khi bộ lạc đứng vững trong tương lai, tôi không dám dễ dàng truyền đạt kiến thức này. Với bản dịch kiên nhẫn, đám đông xung quanh trở nên vô cùng náo nhiệt, thảo luận. Ánh mắt họ đầy khiếp sợ. Điều đó làm tôi rất vui, bởi vì điều này có nghĩa là trong tương lai bộ lạc, mọi người đều tôn thờ bộ não, không tôn thờ sức mạnh vũ phu. Rất nhanh Lý Tây phấn khích cười nói cha. Tộc trưởng nói cha nhỏ, nhưng đầu óc tốt. Tộc trưởng còn nói, sau này, miễn là cha giúp bộ lạc của chúng ta suy nghĩ nhiều hơn mỗi ngày đều cho cha thêm một miếng thịt. Tộc trưởng này rất cởi mở, biết coi trọng kiến thức. Khoảnh khắc, tôi tự tin hơn một chút về tương lai của mình. Lúc này tiếng hét của Lý Đại bỗng nhiên truyền đến, nụ cười của Lý Tây đột nhiên ngưng lại, sắc mặt Lý Tây trắng bệch. Trái tim tôi vui mừng, hạnh phúc. Vợ sắp chết rồi. Tất nhiên, bề ngoài tôi phải giả vờ buồn. Sau tất cả, Lý Tây và Lý Đại đã khóc rất nhiều. Điều làm tôi không ngờ là vẫn chưa đợi mẹ của Lý Tây. Tộc trưởng đã nói gì với Lý Tây, và rồi Lý Tây nhìn tôi chạy với đôi mắt ngấn lệ. Tộc trưởng nói cha không cần làm cha con nữa. Bạn sẽ có con với tộc trưởng. Tên khốn đó còn mạnh hơn cả bò. Để tôi qua còn không bằng để tôi chết. Tôi sợ đến nỗi mặt xanh hết cả lên. Nhanh đến mức tôi không đi. Con nói với tộc trưởng ta sẽ làm cha của con. Lý Tây qua một hồi nghi vấn, vẫn nói với tộc trưởng. Tộc trưởng hơi bất mãn nhìn lại một chút, rồi nói gì với Lý Tây. Lý Tây nói tộc trưởng nói cha không đi cũng được, nhưng cha phải đi săn và nuôi con, bởi vì chúng con là những đứa trẻ. Nếu cha đi,
Tộc trưởng sẽ nuôi chúng con, không thể có lựa chọn khác. Đi săn không phải là chịu chết sao? Nhưng chỉ cần nghĩ đến việc mình nhảy lên cũng không thể với tới được, đủ để tôi lập tức tàn nhẫn nói, ta nuôi các con. Con nói với tộc trưởng là ta không thể đi săn được, nhưng ta có thể chọn. Ta hứa sẽ không để hai người chết đói. Lý Tây rất cảm động, chủ động tiến lên ôm tôi, sau đó mới nói với tộc trưởng có vẻ thất vọng. Sau khi nói vài câu rồi rời đi. Nửa đêm, lúc đó tôi nghe thấy tiếng khóc thầm của Lý Tây. Không khỏi thở dài, con người là động vật tình cảm, đừng nhìn Lý Tây bình thường cười hì hì, chỉ sợ trong lòng cô ta thật ra rất nhạy cảm yếu ớt, có thể nghĩ đến sau này mình không thể trốn tránh nữa, còn phải làm việc vì hai đứa con này nữa. Tôi càng buồn hơn, tôi chỉ muốn hòa nhập vào xã hội hiện đại, sao lại khó thế? Sáng sớm ngày hôm sau, tôi dậy trước, đợi tôi nướng xong thịt, Lý Tây và Lý Đại mới dậy. Nhìn thấy vẻ tiều tụy của Lý Tây, tôi nhẹ giọng nói, các con ăn trước đi, lát nữa cha đi hái trái cây, các con nghỉ ngơi ở nhà. Lý Tây hơi lắc đầu, con sẽ đi hái trái cây với cha, vậy ăn trước gì đi? Lý Tây vẫn không cười, cô ta yên lặng ăn thịt nướng tôi làm. Đúng vậy, bởi vì thịt nướng rất ngon, cô ta nhanh chóng cười lên. Buổi trưa, trong rừng núi bên ngoài bộ lạc, tôi vẫn còn lơ đãng khi gặp Lý Tây. Tôi do dự một chút, nhẹ nhàng nói, Lý Tây, ta sẽ đưa con đi tìm một loại thức ăn khác, đồ ăn rất ngon. Sau đó cầm một cây gậy gỗ sắc bén chạy đến bụi cỏ, kéo cỏ ra, tôi bắt đầu đào đất bằng gậy gỗ. Khi đất đào ra, bên trong là một cái màu đỏ to bằng đầu tôi. Có rất nhiều loại cây trồng này xung quanh bộ lạc, chỉ là khái niệm về trái cây của bộ lạc Nhật. Chỉ treo trên cây thôi, không biết dưới lòng đất cũng có thể ăn được. Sau khi đào đồ ra, tôi vui vẻ ôm lấy Lý Tây, cái này gọi là khoai lang. Có thể ăn được, có thể ăn được. Lý Tây nhíu mày, tôi gật đầu, sau đó dùng gậy gỗ bẻ khoai lang ra, tôi nhặt một miếng và ăn nó giòn và ngọt. Nhìn tôi ăn bùn, một nhóm người rất sốc, thảo luận, họ nói cha ăn bùn đất sao không chết. Đây không phải bùn, mà là trái cây, quả không chỉ ở trên cây, một số cũng ở trong đất, nhưng không ai ăn. Xem bây giờ không phải ta đã ăn rồi sao? Thứ này ăn được sẽ không chết. Tôi đưa cho Lý Tây một miếng khoai lang, Lý Tây đã trình diễn trước, sau đó cô ta mới cẩn thận cắn một miếng, thấy ngon lắm. Lý Tây nhướng mày, lại ăn thêm 2 miếng nữa, trên mặt rốt cục lộ ra nụ cười. Nhìn thấy Lý Tây cười, những người khác lại gần, mạnh dạn thử ăn, phát hiện rất ngon. Một nhóm người trở nên vô cùng phấn khích, một loại thực phẩm mới xuất hiện, một niềm vui lớn cho bộ lạc. Tất nhiên là họ vui rồi. Lý Tây phấn khích kéo tôi. Làm sao cha biết loại này có thể ăn được? Bộ lạc Bạch Sơn chúng con đến từ nơi khác, chúng ta đã từng ăn thứ này rồi, cũng có thể nướng với thịt để ăn ngon hơn. Cha giỏi quá, như vậy chúng ta không sợ không có xương. Nhìn xem, cuối cùng cô ấy đã lấy lại được khuôn mặt tươi cười. Tôi hoàn toàn thở phào nhẹ nhõm, tôi vẫn thích nhìn thấy vẻ Lý Tây cười đẹp, và tôi bắt đầu dạy mọi người cách nhận diện khoai lang. Đào nhầm rồi rất có thể sẽ chết. Mỗi món ăn mới, tất cả đều có thể là bài học từ máu, cuối cùng cũng đến được bàn ăn của con người. Buổi tối, tôi và Lý Tây còn có một nhóm phụ nữ trên người treo đầy khoai lang. Một đám người vừa nói vừa cười quay về bộ lạc, nhìn thấy bùn trên người phụ nữ, đám đàn ông đi săn về đều cười. Tộc trưởng xác nhận khoai lang thật sự có thể ăn được. Đàn ông không thể cười được nữa. Vị trí của tôi trong bộ lạc cũng bởi vì khoai lang mà dâng lên. Tộc trưởng lại thưởng cho tôi một miếng thịt lớn, làm cho tôi cảm thấy tốt, càng ngày càng cảm thấy mình ở bộ lạc Nhật. Cực kỳ sáng, nhưng sáng hôm sau tôi vẫn chưa thức dậy. Lý Tây đột nhiên vội vàng chạy vào, thưa cha. Cha ơi, dậy đi, người chết rồi. Tôi vội vàng hỏi ai chết rồi. Con trai của tộc trưởng, hắn ăn khoai lang, rồi chết. Tôi gần như sợ hãi. Lý Tây lo lắng kéo tôi. Tộc trưởng bảo anh, nhanh lên, đó là con trai của tộc trưởng sắp giết người rồi. Trái tim tôi sắp nhảy ra ngoài, tôi thực sự không hiểu tại sao ăn khoai lang lại chết. Tôi đã ăn khoai lang đó nhiều năm rồi, người của bộ lạc Bạch Sơn cũng ăn, không thể có độc. Và hôm qua mọi người đã ăn hết, có phải là trường hợp dị ứng đặc biệt không? Thật xui xẻo, vào nhà tộc trưởng, trên cỏ, có một cậu bé khoảng tuổi Lý Tây đang nằm. Thật sự là sắp chết. Và bà già của bộ lạc đang nói chuyện với cậu bé. Tộc trưởng thấy tôi không tỏ ra tức giận, chỉ là một khuôn mặt buồn. Tôi thở phào nhẹ nhõm, tôi thật sự là sợ tộc trưởng một quyền đánh vỡ đầu của mình. Tôi đi tới bãi cỏ, đưa tay chạm vào ngực. Có nhịp tim, và không yếu, và mặt tím tái, cổ họng còn có tiếng động nhẹ. Đột nhiên tôi nghĩ ra cái gì, mau kéo thằng bé lên, ôm cậu bé từ phía sau. Giải cứu ngay lập tức. Nhìn thấy tôi tra tấn đứa trẻ, ba già chỉ vào tôi và hét lên giận dữ. Nhưng tại thời điểm này, một tiếng, cậu bé phun ra một lượng khoai lang, rồi bắt đầu ho. Ba già lập tức đứng yên tại chỗ, tộc trưởng thì kích động khóc lên. Tôi bảo Lý Tây cho hắn uống nước. Không sao đâu, chỉ là nghẹn thôi. Không phải, thằng nhóc này làm người ta sợ chết khiếp. Nếu hắn chết, cuộc sống của tôi cũng không còn nữa. Cậu bé uống nước xong sắc mặt dần dần cải thiện, thật sự sống lại rồi. Lúc này bà già kéo Lý Tây lại. Hắn đã nói gì? Cha, họ hỏi con, tại sao anh ta sống lại sau khi chết? Tôi giải thích là hắn chưa chết. Thức ăn bị mắc kẹt trong cổ họng. Tôi cười khổ chỉ vào trái tim mình, chết rồi. Ở đây không còn động tĩnh nữa. Hai mắt của bà có ánh sáng phấn khích, tiếp tục nhìn tôi, rồi nói gì với tộc trưởng. Lý Tây hạnh phúc hơn. Cha ơi, bà nói cha có thể trở thành người châu Á của bộ lạc chúng con. Người châu Á chắc là bác sĩ. Trái tim tôi run rẩy, đó là một lựa chọn tốt. Chỉ nghe Lý Tây tiếp tục nói, tộc trưởng nói,
Nếu cha trở thành người Á với bà Á, sau này không cần đi hái trái cây cũng không cần đi săn, mỗi ngày đều có thể nhận được thì có chuyện tốt này tôi làm sao có thể từ chối. Tất nhiên rồi, tôi theo bà ngoại đến nhà bà ấy, tôi phát hiện bà ngoại đã bắt đầu biết ghi chép đồ vật. Và tôi đã bị sốc khi phát hiện ra bà ngoại nghiên cứu rất nhiều thứ, bao gồm cấu trúc cơ thể và dược phẩm. Bạn biết đấy, bây giờ vẫn là xã hội mẫu hệ. Đồng vẫn chưa ra khỏi nguy hiểm, đã bắt đầu nghiên cứu y thuật. Quá phóng đại. Điều đó khiến tôi càng nghi ngờ hướng phát triển của thế giới này khác với hướng phát triển của con người trên trái đất. Thế giới này có phải là một thế giới khổng lồ không? Chỉ có mình là nhỏ. Nếu như vậy thì thật thảm hại. Cho dù mình sống đến sau 10.000 năm, cũng là một người mẹ vô dụng. Và nhiều ngày tới, nhiệm vụ chính của tôi là học cách nói tiếng của bộ lạc Nhật. Tôi mất khoảng 5 ngày, cuối cùng cũng có thể giao tiếp đơn giản với bà. Cũng từ đây, tôi nhận thức sâu sắc, trước đây, thực sự đánh giá thấp nền văn minh của xã hội nguyên thủy này. Bà ngoại không chỉ bắt đầu có nghiên cứu về y thuật, cũng bắt đầu nghiên cứu thực vật và động vật. Rõ ràng, đây là chuẩn bị cho sự kiện sắp tới. Tôi thực sự có thể học hỏi rất nhiều từ bà. Đang học bên ngoài truyền đến tiếng kêu lo lắng. Bà thay đổi sắc mặt, đứng lên, có người sắp chết. Đi thôi, tôi sẽ theo bà ra ngoài. Vừa mới đến, bước vào đồng cỏ bên ngoài, xem xong có mấy người đàn ông nằm trên mặt đất. Tôi gần như nôn ra. Bà ngoại không hoảng sợ, bình tĩnh tiến lên kiểm tra mấy người kia, sau đó chỉ vào 2 người bị thương kia. Người nghiêm trọng nhất nói, 2 người đó không sống được, còn lại đều có thể sống một thời gian. Đánh giá vội vàng về sự sống và cái chết, không đợi tôi nghĩ nhiều, bà đã thúc giục đến giúp đỡ rồi. Tôi vội vàng chạy đến làm trợ lý cho bà. Đồng thời nâng lên, bà ngoại, chắc là họ còn có thể cứu được. Sau khi cứu thì sao? Tôi đột nhiên một lúc. Sau khi được cứu thì sao? Bây giờ là xã hội nguyên thủy, phải đảm bảo lực lượng lao động tươi. Nếu không thì rất khó duy trì. Tôi thấy người bị thương không nhịn được hỏi bị thương gì. Người bị thương giải thích về một con bò chưa từng thấy, không lớn lắm. Trên đầu đen chỉ có một chân. Sắc mặt tôi thay đổi, nhanh chóng hỏi có nhiều không? Vâng, rất nhiều, có 3 người bị bỏ lại một mình, chúng tôi muốn giết chúng, nhưng chúng rất giỏi. Nghe này, tim tôi gần như lạnh, đứng lên. Bà cau mày, bạn đi đâu vậy? Tôi vội vàng đến bà Á. Họ đã gây ra một con thú mà họ không nên gây ra. Tôi phải đi xem con bò một sừng, đó là cái tên tôi đặt cho con thú đó. Kích thước tương tự như trâu đen của xã hội hiện đại, cao hơn 1 mét. Lớn nhất cũng là 1-2 ngàn cân, trên đầu giống như kỳ lân, chỉ có một chân, giống như tê giác. Và thường là hàng trăm con, hàng ngàn con cùng nhau, sau đó có tính trả thù rất mạnh. Tốc độ và sức chiến đấu cũng rất đáng kinh ngạc. Khoảng 15 năm trước, tôi từng ở Bạch Sơn, gần đó gặp đàn bò một sừng. Lúc đó tôi còn nghĩ, con bò một sừng này là để tôi đi săn. Kết quả, nhìn thấy cảnh tượng cả đời này đều không thể quên. Hàng chục con hổ đơn độc, bị bao vây bởi một đàn bò một sừng, sau đó giết, xương bị ăn. Vâng, bò một sừng không chỉ ăn cỏ, ăn thịt, và bò một sừng có chỉ số thông minh cao. Chúng hiểu, cũng biết phân công lao động theo nhóm, khá đáng sợ. Cũng từ giây phút đó, tôi đã nhận ra thế giới này đáng sợ hơn dự kiến. Con thú ở đây rất mạnh, có thể tồn tại trên thế giới này. Không ai trong số đó là thiện lành. Bộ lạc Nhật gây rối với đàn bò một sừng, chỉ sợ sẽ bị diệt vong. Tôi vừa chạy về phía rừng núi, đang tính toán xem có nên chạy không. Nhìn xem sau này, một người châu Á có uy tín, thật sự không cam lòng chạy trốn như vậy. Tôi cắn răng mặc kệ. Đi xem trước rồi nói sau. Tôi đi qua rừng, cuối cùng cũng nhìn thấy hiện trường chiến đấu. Một nhóm đàn ông và phụ nữ đang chiến đấu. Đối tượng chiến đấu là 10 mấy con bò một sừng. Tôi đã đếm cẩn thận. 12 con bò một sừng và 4 người đã bị thương. Nếu tôi có thể giết tất cả bọn chúng, có lẽ đàn bò một sừng sẽ không đến. Rất nhanh tôi đã bị sốc khi phát hiện những người đàn ông to lớn thậm chí có thể nhảy, cao gần 2 mét. Khá phóng đại, họ đã cao 2 mét rồi, lại nhảy lên 2 mét nữa. Tôi ở Bạch Sơn bộ lạc nhiều năm như vậy, cũng chưa thấy người của bộ lạc Bạch Sơn hổ thẹn như vậy. Tôi thậm chí còn từ một người đàn ông to lớn, nhìn thấy bóng dáng của võ hiệp, là người của tộc trưởng, tên là Khả. Hắn cầm gậy gỗ không ngừng tấn công một sừng. Về mặt phòng thủ, anh ta cũng trời nhảy. Mỗi động tác đều rất dứt khoát. Thật sự rất giống biết võ công. Tôi bị sốc. Cảm giác tương lai của thế giới này không phải là công nghệ hiện đại, rất có thể là tu tiên, ít nhất cũng là võ hiệp. Nếu không thì không có cách nào giải thích được tại sao mọi người ở đây đều lớn như vậy, và độ nhảy cũng rất phóng đại, hoàn toàn không phù hợp với khoa học. Không nghĩ nhiều, tôi thấy Khả đâm thành công một con bò một sừng. Tôi vội vàng chạy tới hét lên tạo ra âm thanh. Tạo âm thanh, nghe tiếng hét, Lý Tê lập tức quay đầu lại. Thấy tôi chạy tới, nhanh chóng gọi cha. Đi, cha còn quá nhỏ, đứa trẻ này có chút lương tâm. Không đau đâu, tôi thở hổn hển từng bước, lấy 2 cái gậy trong tay Lý Tây, đánh chéo tạo ra âm thanh, sau đó hét lên như thế này. Chúng sợ âm thanh, chỉ số thông minh của người nguyên thủy của nhiên không thấp. Sau khi nghe thấy tiếng hét của tôi, họ lập tức bắt đầu gõ vào cây gậy, trong miệng còn phát ra tiếng rít. Tôi cũng hét. Về phía Lý Tây, con quay lại ngay lập tức gọi tất cả mọi người trong bộ lạc lại đây. Hôm nay phải để lại tất cả những con bò này, nếu không bộ lạc của chúng ta sẽ không còn nữa. Nói xong tôi chạy vào vòng tròn đó, bao quanh đàn bò với đàn ông. Các anh em phải giết hết bọn chúng, nếu không chúng sẽ mang thêm đàn bò đến đây để trả thù. Đến lúc đó bộ lạc chúng ta sẽ bị bọn chúng giết sạch. Người trong trạng thái chiến đấu có khả năng học tập mạnh nhất. Xem tư thế chiến đấu của tôi, những người khác cũng học.
vừa di chuyển vừa phát ra tiếng, đồng thời dùng gậy gỗ không ngừng tạo ra tiếng ồn. Như thế này, đàn bò bắt đầu hoảng sợ, nhanh chóng mất kiểm soát. Một con bò một sừng đang cố gắng phá vỡ vòng vây. Cơ hội lộn xộn này đã đến rồi. Một nhóm người của bộ lạc lập tức dũng cảm tấn công. Một đám người và một đám bò. Nhìn cảnh chiến đấu mất kiểm soát, tôi hét lên một lần nữa, cố gắng làm đám đông bình tĩnh lại. Đáng tiếc mọi người tiến vào trạng thái chém giết, nào còn có thể nghe thấy tiếng hét của tôi. Cảnh tượng trở nên hỗn loạn, phân tán ra khỏi nhóm. Đám đông bắt đầu phân tán truy đuổi. Tôi thầm cười khổ, rõ ràng chỉ cần mọi người hợp tác tốt, có thể giảm tổn thất. Đáng tiếc những người này không nghe được. Chuyện đến bây giờ cũng không quản được nhiều như vậy, chỉ cần có thể giết hết mấy con bò này, thiệt hại bao nhiêu người cũng phải làm. Trong khi tôi đang tính toán làm thế nào để nhận thiếu sót, đột nhiên thấy có một con bò một sừng lao ra khỏi vòng vây, tuyệt vọng chạy về phía rừng cây. Con bò một sừng đó chạy rất nhanh, không thể nhìn thấy ngay lập tức. Xong rồi, con bò một sừng này chắc chắn sẽ quay lại để báo tin. Tôi chạy đến giữa đám đông và tìm thấy tộc trưởng. Tộc trưởng đang chỉ huy đám đông. Tôi kéo cô ta hét lên, tộc trưởng, có chuyện lớn rồi. Tộc trưởng cúi đầu nhìn thấy tôi, thật kỳ lạ, chuyện gì đã xảy ra? Tôi lo lắng giải thích, tộc trưởng, đưa mọi người trở về bộ lạc. Lát nữa sẽ có một nhóm lớn bò một sừng đến xử lý chúng ta, phải phòng thủ. Tộc trưởng không đồng ý. Như vậy chúng ta sẽ có nhiều thịt hơn, số lượng nhiều hơn tất cả mọi người trong bộ lạc của chúng ta. Quả nhiên, tộc trưởng nhận ra không ổn. Thật à, bò một sừng thật sự có tính trả thù rất mạnh. Vừa rồi có một con bò chạy mất, lát nữa chắc chắn nó sẽ mang thêm bò một sừng đến báo thù. Về bộ lạc đi. Tộc trưởng do dự một chút, hét lên, làm cho đội ngừng chiến đấu. Tộc trưởng nói, người trong bộ lạc nhanh chóng rút lui. Nhưng họ không biết tại sao. Từng người một trên khuôn mặt tràn đầy nụ cười. Tôi không thể cười được, đáy lòng rất sợ. Không thể giết tất cả các sừng, chắc chắn là một mối nguy hiểm lớn. Chỉ là không biết khi nào đàn bò lớn đến, sẽ có rất nhiều bò. Tộc trưởng vẫn còn hoài nghi. Tôi chắc chắn gật đầu. Tộc trưởng chắc chắn sẽ, chỉ là có thể không nhanh như vậy. Bạn để lại 2 người ở đây, chỉ cần nhìn thấy đàn bò, chạy về bộ lạc và nói với chúng ta. Tộc trưởng trông nghiêm nghị. Nhưng nếu thật sự có nhiều bò như vậy, chúng ta phải làm gì? Giờ chúng ta cũng không có nơi nào để trốn. Về bộ lạc đi. Tôi nghĩ không lâu đâu, mọi người rút về bộ lạc. Tôi ngồi trong nhà của tộc trưởng với vẻ mặt nghiêm nghị. Tộc trưởng không tin rằng sẽ có đàn bò lớn, nhưng hắn không dám mạo hiểm. Hắn là tộc trưởng, cần phải suy nghĩ cho cả bộ lạc. Chúng ta phải làm gì bây giờ? Tộc trưởng thần sắc phức tạp hỏi. 2 người trong đội săn bắn của chúng ta đã chết hôm nay, bị thương mấy người. Nếu còn nhiều bò như vậy, chúng ta không thể. Tộc trưởng không thể có bò chủ động chạy đến bộ lạc được. Một người đàn ông cau mày nói, nếu có thì sao? Tộc trưởng trông kinh ngạc. Lời này khiến người khác không nói nên lời. Nếu thật sự có, bộ lạc đó đang gặp rắc rối. Lương Thiên, bạn nói chúng ta làm gì bây giờ? Tôi thở sâu. Tôi không chắc nó có hoạt động không, nhưng bây giờ chỉ có thể làm như vậy. Tất cả mọi người, chỉ cần vết thương không nghiêm trọng lắm, đều phải cầm vũ khí lên. Tốt nhất là một người 2 cái gỗ, đưa bọn trẻ đến chuồng bò. Nếu chúng ta không thể ngăn cản, hãy để họ cưỡi bò rời khỏi bộ lạc, làm theo lời Lương Thiên. Thấy một đám đàn ông mập mạp không động đậy, tộc trưởng trông căng thẳng. Tôi biết các bạn không tin vào Lương Thiên, nhưng tôi tin rằng chúng ta phải cẩn thận vì lợi ích của bộ lạc. Không, ai cũng có thể ăn nhiều thịt, nhưng nếu có, chúng ta sẽ trở thành thịt của loài thú. Đi nào. Đối mặt với sự tin tưởng của tộc trưởng, tôi rất cảm động. Tôi ở bộ lạc Bạch Sơn 30 năm, không nhận được sự tin tưởng như vậy. Đó cũng phải làm cho bộ lạc này tiếp tục tồn tại. Hôm nay phải tránh một viên đạn. Để giải quyết khủng hoảng, tôi đã suy nghĩ rất nhiều. Lúc này, trong đầu tôi bỗng nhiên xuất hiện một cái sừng bò. Bò sợ âm thanh. Đôi khi tiếng kèn bò phát ra, có thể dọa con bò một sừng đi. Vì vậy, tôi vội vàng đi thu thập sừng của con bò một sừng, nhặt nó lên và đi ra ngoài bộ lạc để gặp tộc trưởng. Giờ tôi đến đây với cái sừng. Tộc trưởng thật kỳ lạ. Bạn sẽ dùng sừng bò để đánh nhau? Không, tôi muốn làm rộng cái sừng này, sau đó đục lỗ, thổi mạnh âm thanh. Bò một sừng sợ âm thanh, chúng ta có thể tạo ra âm thanh để chống lại chúng. Người đàn ông nhỏ bé của tộc trưởng tiếp lời. Lương Thiên nói đúng. Trước đây anh ta bảo chúng tôi gõ vào gỗ, mấy con bò đó sợ lắm. Tộc trưởng cau mày, nhưng sừng bò này sẽ không phát ra âm thanh. Tôi cũng không thể giải thích, chỉ có thể để Khả giúp đỡ, dùng xương làm rỗng sừng bò bằng tay trước. Không mất nhiều thời gian để làm cái đơn giản đầu tiên, góc tiêu thụ nhiên liệu. Tôi thử thổi một chút không có âm thanh. Thật là xấu hổ. Khả thổi một cái, thấy tôi không thổi được, anh ta lấy sừng bò thổi thật mạnh. Tiếng động chói tai đột ngột làm tôi giật mình. Tộc trưởng và những người khác cũng kinh ngạc, tất cả đều đến đây. Bạn có thể thổi, không khó đâu. Sau đó anh ta phát ra âm thanh, tôi rất phấn khích, nhanh chóng dẫn các sừng bò khác đi. Chẳng bao lâu tôi đã làm ra 3 cái sừng bò. Tôi không thể thổi một cái nào, nhưng những người đàn ông mạnh mẽ khác đều có thể thổi. Rõ ràng thổi kèn là công việc khó khăn. Lúc này ở xa đột nhiên có tiếng hét, mọi người lập tức cảnh giác. Tôi nhìn với vẻ mặt nghiêm túc, nhìn thấy 2 người ở xa chạy tới, chuẩn bị sẵn sàng ngay lập tức. Đàn bò tới rồi. Quả nhiên 2 người kia hơi tới gần liền kêu bò. Rất nhiều bò, chạy đi. Lúc đó, mặt đất bắt đầu rung lắc nhẹ. Mọi người lập tức căng thẳng, da đầu tôi tê dại. Nghe âm thanh là biết đàn bò rất nhiều. Cú này có thể tránh được không? Không chắc, và sự run rẩy không thể giải thích được đó khiến người ta vô cùng bối rối. Lúc này mọi người hoàn toàn tin tưởng sẽ có đàn trả thù. Khả thổi kèn. Thổi mạnh đi.
Tôi hét lên, mấy người lập tức thổi kèn. Mọi người đều lo lắng nắm chặt vũ khí, cả đàn ông và phụ nữ đều đang nuốt nước miếng. Cuối cùng bóng đen xuất hiện trong rừng. Dày đặc bò một sừng. Ít nhất là 300. Tôi muốn quay lại và chạy. Nhưng tôi quay đầu, chỉ thấy tộc trưởng và những người khác căng thẳng, chạy đâu được. Hơn nữa, đàn bò đã đến gần rồi. Sau khi đàn bò đến gần, bộ lạc bị san bằng, tôi cũng là con đường chết. Bắt chéo tay tôi với một cây gậy gỗ. Mọi người đánh gậy như tôi. Sau đó hét mạnh, mọi người nâng cao giọng nói để nghe hướng dẫn của Lương Thiên. Sau khi gõ gậy gỗ, nhưng nhìn thấy đàn bò ngày càng gần hơn, không có ý dừng lại. Tôi bối rối, nhiều bò đánh như vậy chắc chắn là không đánh được. Nhưng lúc này, tộc trưởng là người đầu tiên cầm gậy gỗ chạy ra phía trước, 2 bước, hét vào mặt lũ bò. Cũng là giây phút này, cuối cùng tôi cũng hiểu tại sao cô ấy lại là tộc trưởng, và có thể khiến mọi người ngoan ngoãn nghe lời. Có tộc trưởng xông tới phía trước, những người khác cũng không mơ hồ, đều hướng về phía trước. Tôi đứng một mình ở phía sau, nhìn những bóng lưng khổng lồ trước mặt. Trong lòng có chút cảm động, lịch sử loài người là bài ca của những người dũng cảm. Một nhóm người hét lên nhịp nhàng, rõ ràng là ngọn lửa chiến tranh nguyên thủy nhất, phù hợp với tiếng gõ của gậy gỗ, đó là nhịp điệu độc đáo của thế giới này. Sớm thôi, tôi thấy con bò phía trước rõ ràng có chút sợ, dường như không dám xông vào bên này. Tôi vui mừng, nhanh lên hét to hơn một chút. Hữu ích. Đàn bò thật sự bắt đầu đi chạy khỏi đường đi về phía bộ lạc. Bang bang bang, đàn bò qua biên giới, mang theo gió. Rất sốc. Chúng tôi vẫn chưa dừng lại, sau chiến tranh mặc dù từng cái tay đều run rẩy, đàn bò thật sự đã được quét sạch trực tiếp từ bên cạnh bộ lạc. Khoảng cách bộ lạc cũng gần đến biên giới, và sau khi chạy, đàn bò tiếp tục chạy vào rừng, không có ý quay lại. Thực sự có tác dụng. Mọi người nhìn về hướng đàn bò biến mất, từng sắc mặt xanh. Qua rồi. Tộc trưởng có chút không thể tin được nuốt nước miếng xuống, sau đó cổ vũ phấn khích, mọi người cũng cổ vũ. Tôi đang toát mồ hôi lạnh, đầu óc tôi chóng mặt, cảm giác như cái chết lướt qua. Tôi nhìn đám đông phấn khích, hơi thở nặng nề, trên mặt cũng hiện lên nụ cười, nghĩ đến cũng sợ. Trong trường hợp không thể ngăn chặn đàn bò, em là bộ lạc, rất có thể sẽ chết. Anh bạn đã cứu bộ lạc của chúng tôi, giỏi quá, nhiều bò như vậy thật sự bị chúng tôi dọa chạy mất rồi. Cái sừng bò của bạn và để chúng tôi gõ, thật sự có tác dụng. Tôi thở ra, tộc trưởng thì thầm, chúng ta đừng bất cẩn, sắp xếp một vài người tiếp tục đi gần bộ lạc, xem đàn bò có thật sự đi không. Tộc trưởng gật đầu, bạn nói đúng. Khả, bạn sắp xếp ngay lập tức. Bóng đêm bao phủ, ngày hôm sau bộ lạc vẫn không buông lỏng cảnh giác, bộ lạc thắp lên nhiều ngọn đuốc, xung quanh còn có rất nhiều lửa. Trong khi đó, luôn có người tuần tra, tôi đi vòng quanh bộ lạc. Xác nhận tạm thời không có nguy hiểm mới đi tu hành, nằm trên cỏ. Tôi không ngủ được. Nói thật, đây là 30 năm kể từ khi tôi bước vào xã hội nguyên thủy, lần thú vị nhất. 30 năm ở bộ lạc Bạch Sơn, ý tưởng của tôi là có thể cứu. Nhưng cuối cùng đổi lại rồi, là bị cháu trai bán cho bộ lạc Nhật. Tháng này đến với bộ lạc. Thật tuyệt vời. Điều này khiến tôi chợt nhận ra một vấn đề, trong một xã hội nguyên thủy tàn bạo như vậy, nghĩ về một con chó là không thực tế, bước tiếp theo là sống tốt hơn. Hãy để Lý Tây và Lý Đại lớn lên thuận lợi. Ít nhất không thể bị thú dữ ăn thịt. Đang nghĩ, bên ngoài truyền đến tiếng nói lo lắng của Khả. Đứng dậy đi. Nghe thấy tiếng hét của Khả, tôi đang bị lạnh, vội vàng chạy ra tấn công từ đâu. Hắn sửng sốt một chút. Không phải tấn công bò. Tôi lập tức mặt đầy máu đen, nửa đêm chạy tới đây. Ngoài việc tấn công đàn gia súc còn có chuyện gì khác? Chỉ nghe Khả tiếp tục, Lương Thiên. Có chuyện lớn rồi, chúng tôi tìm thấy rất nhiều bò đã chết. Và cái chết thật đáng sợ.